Thí chủ, chúng ta đã ngồi xổm ở đây cả ngày rồi. Khi nào mới ra tay vậy? Chân người ta tê hết cả rồi. Này Đôn Đôn, cậu đang làm cái tạo hình gì thế này? Tôi làm vậy không phải để phối hợp với kịch bản sao? Cậu không thấy mấy tên lùn đang giám sát khu này à? Có lý. Đến sớm không bằng đến đúng lúc. Đợi cả đám bọn chúng tập trung lại chỗ lều này ăn cơm, chúng ta sẽ ra tay. Cậu phụ trách tiếp ứng tôi ở trong không gian, được chứ? Bọn chúng đều mang theo đồ chơi, không thể trực tiếp đối đầu đâu. Cậu phải chú ý an toàn đấy, yên tâm đi. Thí chủ, nếu tôi mà đăng xuất thì vở kịch này không diễn tiếp được đâu. Hi hi. Đại ca, chúng ta đã ngồi xổm ở đây lâu lắm rồi. Chẳng có chút tin tức nào cả. Khi nào mới được về nhà đây? Cấp cái gì? Người nước ngoài đều nói tâm vội thì không đến được miền cực lạc đâu. Chúng ta nhất định sẽ đợi được. Một khi lấy được những thứ đó, chúng ta sẽ lập công lớn. Đại ca, anh có nghe thấy tiếng ai hết không? Vừa nãy là tiếng gió thôi, mấy đứa đừng có lo hão. Ha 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 ha. Tôi ở dưới này cô đơn quá. Lũ ngốc các người xuống đây bầu bạn với tôi đi. Nhân lúc đám người này còn đang ngơ ngác, Thẩm Thục Vân thu tất cả bọn họ vào không gian. Đến rồi, 10 vạn won. Tất cả chương trình khởi động. Khi Thẩm Thục Vân vào trong không gian, cái đám này đều đã ngất xỉu cả rồi. Đôn Đôn làm tốt lắm, mai cộng thêm đùi gà cho cậu. Hi hi hi, thí chủ, tiếp theo chúng ta làm gì? Tất nhiên là cho bọn chúng một bài học rồi. Những tiếng rắc rắc giòn giã vang lên. Chân của mấy tên đó đều bị vặn xoắn cực độ. Cơn đau khiến bọn chúng tỉnh lại. Đại ca, có phải chúng ta xuống địa ngục rồi không? Chú nói bậy bạ gì đó? Thầy bói bảo anh sống thọ đến tận 88 tuổi đấy. Mà cho dù có đăng xuất thì cũng là lên thiên đàng. Chúng ta đã cống hiến cho đất nước nhiều như thế. Sau khi hẹo rồi chắc chắn sẽ được lên thiên đàng. Dạ. Đại ca, có phải chúng ta đụng trúng thứ dơ bẩn mà người Hoa hay gọi không? Lúc này điều duy nhất bọn chúng nghĩ đến là chạy. Chân vừa mới định cử động thì một cơn đau thấu xương truyền đến từ đầu gối. Tôi cảm giác như chân mình bị kẻ gáo kia ăn mất rồi. Không cử động được nữa rồi. Bất kể kẻ gáo đó là thứ gì, nó muốn lấy mạng chúng ta cũng không dễ thế đâu. Chúng ta có trang bị mà. Đừng sợ. Đại ca, đồ chơi của em biến mất rồi. Đồ chơi của tôi cũng không thấy đâu nữa. Gan to thật, bọn Nhật lùn này còn không mau khai thật đi. Đại ca, hình như tôi thấy một con ếch đang nói chuyện sợ quá. Đây là nơi nào vậy? Ngươi là ai? Đây là đâu ư? Tất nhiên là tầng địa ngục thứ 17 rồi. Sao chúng ta không ở tầng 18? À, ngươi muốn đi sao? Ngưu đầu mã diện đâu? Tiện chúng xuống đó đi. Đừng mà. Hừ, không muốn xuống à? Vậy thì thành thật khai mau, các người do ai chỉ thị? Đến đây có mục đích gì? Đã nhìn nhau thế này rồi mà vẫn không chịu mở miệng. Vẫn không nói sao? Người đâu? Mang mày chém đầu chó ra đây. Ký chủ, cô nhầm đài rồi. Chúng ta làm gì có thứ đó. Vậy thì dùng điện giật chúng cho tôi. Á. Rất nhanh, dưới chiêu thức của Đôn Đôn, mấy tên đó đều lần lượt khai ra. Thẩm Thục Vân đem những sự thật mà chúng đã khai ghi chép hết lại vào giấy, sau đó lại đánh ngất chúng một lần nữa. Tiểu Đôn, có tôi đây. Tiểu Đôn, có tôi đây. Giúp tôi đem toàn bộ chứng cứ trên giấy đổi hết thành tiếng Nhật lùn đi.
Sau đó Thẩm Thục Vân nhét tờ giấy vào túi của đám bác cân này. Thục Thục, chúng ta mau hôi của thôi. Trên người bọn chúng khá là nhiều tiền đấy. Đôn Đôn, mấy cái này ngươi học từ ai thế? Thẩm Thục Vân lục soát được hơn 500 tệ trên người chúng, cùng đủ loại tem phiếu. Xịn quá. Ký chủ, bà nội Thẩm bảo tiền nhặt được, không được mang về nhà, phải tiêu ngay mới được. Thế nên cô hiểu ý tôi rồi chứ? Từ nay về sau, bọn chúng sẽ chỉ là những phế nhân vô dụng. Cấp trên của chúng sẽ không cần chúng nữa. Chỉ là người vợ, mà kết cục của người vợ thì ai cũng đoán được rồi. Thẩm Thục Vân nhìn cái lán mà đám người này dựng lên. Bỏ đi thì cũng phí quá. Trong cái lán này cũng nhiều đồ phết. Nồi niêu song chảo, đủ loại gia vị rồi gạo với bột mì. Có cả bột ngô nữa, đám này ăn uống sang chảnh thật đấy. Chắc chắn là vơ vét từ đâu đó về rồi. Thẩm Thục Vân liền phất tay một cái, đem đống đồ này thu hết vào trong không gian. Từ trên núi đi xuống, đi tiếp tầm trăm mét nữa, một căn nhà lớn hiện ra trước mắt. Ngôi nhà có kiểu dáng giống như tứ hợp viện. Thẩm Thục Vân cẩn thận đi dạo một vòng xung quanh, xác nhận kỹ không có ai, cô mới lẻn vào trong sân. Thẩm Thục Vân làm theo lời ông ngoại dặn, vào căn phòng đầu tiên ở phía đông, tìm thấy một căn hầm ngầm dưới gầm giường. Bên trong xếp đầy những chiếc hòm lớn nhỏ, trong hòm chứa đủ loại tài liệu khác nhau. Thẩm Thục Vân lại phất tay một cái, những chiếc hòm trong hầm ngầm đều bay sạch vào không gian của cô. Trên đời này, còn nơi nào an toàn hơn không gian của mình không nhỉ? Hi hi, ra khỏi hầm ngầm, Thẩm Thục Vân còn cẩn thận xóa sạch dấu vết mình từng đến đây, rồi mới rời khỏi căn nhà lớn đó. Ông ngoại đã dặn rồi, chỗ này không an toàn, chuyển đồ xong phải đi ngay. Thẩm Thục Vân tôi là người rất biết nghe lời. Xong rồi, đi thôi nào. Xong xuôi việc này, Thẩm Thục Vân vẫn không nghỉ ngơi, thức đêm đi bộ quay về thành phố. Lúc này trời vừa mới hửng sáng, Thẩm Thục Vân đi thẳng tới đồn công an, lén ném một bức thư vào trong tường rào, rồi âm thầm rời đi. Cuối cùng cũng xong việc. Tuy đã uống nước linh tuyền, nhưng cơ thể vẫn cảm thấy mệt mỏi. Vừa định rẽ vào trong con ngõ để chui vào không gian đi ngủ, thì cô bắt gặp một dáng người quen thuộc. Cô bé, sao cháu lại ở đây một mình thế? Không phải cháu bảo đi thăm người thân sao? Sáng sớm ra ngoài một mình thế này nguy hiểm lắm. Chú ơi, cháu cũng bị ép đến đường cùng rồi. Thời buổi này tìm việc khó thật, nên cháu muốn ra ngoài sớm tìm vận may, kiếm chút tiền sinh hoạt. Thế thì cũng không nên đi xa một mình. Cô chưa từng nghĩ tới việc tìm việc ở gần nhà sao? Sao lại không nghĩ tới chứ? Nhưng mà hiện giờ, việc gần nhà mà lương tốt thật sự khó tìm quá. Ngày nào cháu cũng giàu dĩ vì chuyện này. Chuyện này có gì mà phải sầu. Chú chỉ cho cô một tuyệt chiêu tìm việc này, vừa nhàn thân lại vừa hiệu quả. Thật hay giả vậy chú? Là cách gì thế à? Đương nhiên là thật rồi, đảm bảo sẽ giúp cô tìm được công việc ưng ý. Chú mau dạy cháu đi, để chú nói cô nghe nhé. Tìm việc thì cứ lên 58 Đông Thành, vừa khỏe vừa nhanh. Các công ty lớn tuyển dụng trực tiếp, uy tín và đảm bảo. Nghe vẻ cũng ổn áp đấy nhỉ? Chứ còn gì nữa, 3.000 vị trí cho cháu chọn. Lại còn có thể phỏng vấn online, hiệu quả cực cao, phản hồi nhanh, đi làm không lề mề. Tìm việc hay tuyển dụng, chú đều khuyên dùng 58 Đồng Thành. Cách này hay đấy, lát nữa cháu xem thử. Sau khi tạm biệt chú ấy, Thẩm Thục Vân trốn vào không gian đánh một giấc thật ngon. Giấc này ngủ một mạch tới tận chiều. Đôn Đôn, đám người đó giờ sao rồi? Ký. Chú yên tâm đi. Các đồng chí công an khi thấy nội dung trong phong bì đã báo cáo lên lãnh đạo cấp trên. Lãnh đạo cấp trên lập tức điều người tới ngoại ông bắt chúng rồi. Đồng chí công an, các anh phải làm chủ cho chúng tôi. Chúng tôi gặp phải người của nước Hoa các anh. Đồng chí công an, chúng tôi gặp phải đại nhân búp bê rồi. Còn có một con chó biết bay nữa. Bà già cũng biết bay. Đúng, nó còn biết phóng điện nữa. Chúng tôi sắp bị điện giật thành thịt nướng luôn rồi. Công an nhìn những vết cào trên mặt chúng, cùng đôi tay và đôi chân đầy xi dâu, không nói một lời, rồi ra tay khám xét người chúng. Thu được mấy bức thư viết đầy tiếng Nhật. Có được thư rồi,
Cộng thêm bức thư mà chúng đang xem kia nữa. Nội dung thư tố cáo và đầu đuôi sự việc đã rõ như ban ngày. Mấy người đó bị giải đi điều tra ngay tại chỗ. Lần này chắc là phải xuống 18 tầng địa ngục thật rồi. Chú ơi, cháu muốn ăn kẹo hồ lô. Chú ơi, cháu còn muốn ăn thịt heo chiên xù nữa. Ký chủ, em còn muốn ăn trứng hấp nồi sắt nữa. À, đây chính là món cơm trộn sái sùng trong truyền thuyết hả? Ôi trời đất ơi. Tôi cũng muốn lấy 2 suất để dành ăn trên đường về. Đôn đôn, lát nữa khi ra ngoài mi nhất định phải nhớ tránh xa các vật sắc nhọn ra đấy. Hả? Tại sao à? Mi còn hỏi tại sao hả? Nhìn cái bụng của mi kìa. Ta thực sự sợ mi sẽ nổ tung mất thôi. Chúng ta đến trung tâm thương mại thành phố cắt dạo chút đi. Đã đến đây rồi. Chắc chắn phải mua chút đồ mang về, đem về cho ông bà nội và cô hai bọn họ. Trung tâm thương mại trông rất hoành tráng. Chỉ cần nhìn lướt qua đã thấy đủ loại hàng hóa rực rỡ muôn màu, khiến người ta phải lóa cả mắt. Thẩm Thục Vân đến quầy bán hàng xem thử một chút. Mấy sấp vải bày ra đều có màu sắc sặc sỡ. Bên trên toàn là họa tiết hoa lớn. Bác gái cả bọn họ muốn chính là loại vải này. Lấy giúp tôi 3 mẫu khác nhau, mỗi mẫu 10 thước. Đúng rồi, lấy thêm một bộ vỏ chăn màu đỏ nữa. Đây là chị dâu cả, nhờ tôi mua giúp để em trai chị ấy dùng trong đám cưới. Không được quên đâu đấy. Còn phải mua cho bà nội một đôi giày da. Bà bạn thân nhựa của bà nội tôi là bác Trương, có một đôi giày da. Chính là bác Trương đó, được cô con gái làm việc trên huyện mua cho. Còn cố tình đi đến trước mặt bà tôi khoe khoang suốt. Bà tôi tuy miệng không nói nhưng chắc chắn là muốn lắm. Thế là cô lại mua thêm 2 đôi giày da. Một đôi là cho bà nội, một đôi là cho cô hai. Ngoài ra còn mua thêm 3 đôi giày vải. Có 2 đôi là cho cố Kiến Đông, một đôi là cho ông nội. Kiểu người như Thẩm Thục Vân, một lần mà mua hẳn 2 đôi thế này không có nhiều đâu. Bây giờ cô ấy đòi mua 2 đôi giày da, đã thu hút sự chú ý của không ít người xung quanh. Thẩm Thục Vân đã mua giày da, lại đi đến quầy bán dây buộc tóc và kẹp tóc, chọn vài sợi dây buộc tóc cùng kẹp tóc. Chị ơi, một đồng dưới này là toàn bộ gia tài của em đấy. Em gửi gắm hết cho chị đó. Nhất định phải mua giúp em cái nào thật lộng lẫy, để khiến cả làng phải trầm trồ nhé. Nghĩ đến vẻ mặt đau như cắt của Thẩm Khâu là tôi lại muốn cười. Rất nhanh tôi đã chọn được mấy chiếc kẹp tóc khá chắc chắn. Còn mua thêm một đôi dép nhựa bịt đầu. Định bụng sẽ tặng cho nhị nương. Kẹo và bánh ngọt cũng mua không ít. Còn mua thêm 4 bao thuốc lá hiệu Nganh Xuân. Thẩm Thục Vân không thiếu tiền cũng chẳng thiếu phiếu. Khó khăn là mời đến một chuyến. Suýt chút nữa là tôi bê cả cái bách hóa về luôn rồi. Ha ha ha. Hả? Mua sắm xong xuôi, Thẩm Thục Vân mua vé tàu hỏa chuyến sớm nhất, lại chuẩn bị sẵn sàng để về nhà. Không biết Cố Kiến Đông đang làm gì nữa. Tôi vừa xuyên không đến chưa lâu thì Cố Kiến Đông đã xuống nông thôn rồi. Có vẻ tôi đã sớm quen với sự đồng hành của anh ấy. Chuyến đi lần này kéo dài nhiều ngày như vậy, không có Cố Kiến Đông ở bên cạnh, luôn cảm thấy trong lòng trống trải làm sao. Còn lúc này tại đại đội 8 nhà họ Thẩm, Thẩm lão thái thái nhìn đồng hồ. Trời đã tối mịt rồi, cơm nước xong xuôi cả rồi mà thằng bé Kiến Đông vẫn chưa thấy về. Xuân Linh à, con ra ngoài gọi Kiến Đông về ăn cơm đi. Đợi nửa ngày trời mà không thấy tiếng trả lời. Có chuyện gì vậy? Xuân Linh đi đâu rồi nhỉ? Mẹ ơi, chị hai ở trong phòng ấy. Mẹ có chuyện gì thì cứ nói với con. Sao thế? Xuân Linh ở trong phòng làm gì vậy? Mẹ, chị dâu. Mọi người chưa biết sao, chị hai đang giàu dĩ lắm đó. Chị hai giàu chuyện gì thế? Nhà chị hai bừa bộn quá trời. Trước Tết bận rộn quá, chẳng có thời gian mà dọn dẹp. Người dọn dẹp cũng khó tìm. Có gì đâu mà lo. Chị Vương hàng xóm lúc trước cũng vậy. Tìm người dọn dẹp khắp nơi, tìm mãi không ra. Sau đó con chỉ cho chị ấy một cách hay mới giải quyết được đó. Thật sao chị dâu? Chị mau dạy con với. Đương nhiên là được rồi, con đã so sánh mấy bên liền. Dọn dẹp nhà cửa đón Tết, cứ dùng 58 đồng thành cho thành thơi lại sạch sẽ.
Đội ngũ chuyên nghiệp gọi là có mặt, không nghỉ lễ Tết. Hay quá, thế này thì đỡ lo hẳn. Đúng vậy, từ lau kính, vệ sinh đồ điện gia dụng cho đến sửa chữa đồ dùng đều giải quyết dễ dàng. Dọn dẹp đón Tết tôi đề xuất 58 đồng thành. Tiện lợi thế này để tôi gọi chị hai cùng xem. Thẩm Xuân Ninh ra ngoài gọi bọn trẻ về. Từ xa đã thấy Cố Kiến Đông đứng bất động như tượng, đang nhìn chằm chằm ra phía đầu đường. Thẩm Xuân Ninh đi tới mà cậu ta cũng chẳng hay biết. Kiến Đông à, trời tối rồi, về nhà thôi cháu. Bà Thẩm của cháu nấu cơm xong rồi, hôm nay bà ấy nấu mì cho cháu, còn thêm trứng với dầu thơm nữa. Thơm lắm đấy, nếu là bình thường Cố Kiến Đông đã chạy bay về nhà rồi, nhưng giờ Cố Kiến Đông cứ như không nghe thấy gì. Kiến Đông, buổi trưa cháu đã không về ăn rồi. Bữa tối phải ăn chứ, nghe lời cô hai đi. Về nhà ăn cơm có được không? Cô hai, cháu muốn ngồi đây đợi Thục Vân về. Thục Vân không về nhanh thế đâu. Mình cứ về nhà ăn cơm đã. Mai lại ra đây đợi cũng vậy mà. Mắt Cố Kiến Đông rơm rớm, giọng nói đầy vẻ uất ức. Nhưng mà Thục Vân sắp về rồi mà. Chị ấy đã nói rồi, đợi cháu thua hết 100 viên bi chị ấy sẽ về. Bi cháu đã thua hết từ lâu rồi. Chắc chắn Thục Vân sắp về đến nhà rồi ạ. Kiến Đông à, nếu cháu không về ăn cơm, Thục Vân biết được sẽ giận và lo lắng lắm đấy. Cháu xem mấy ngày nay cháu chẳng chịu ăn uống gì, gầy rộc cả người ra rồi. Mặt mũi chẳng còn tí thịt nào, chẳng đáng yêu chút nào cả. Thục Vân không thích Cố Kiến Đông gầy nhom thế đâu. Cô hai, cháu không còn đáng yêu nữa à? Không còn à? Vậy được rồi, chúng ta về thôi. Cháu muốn ăn cơm, phải ăn cho béo trắng da mới đáng yêu. Cháu đáng yêu thì Thục Vân mới thích cháu mãi. Ôi, đúng là chỉ có lôi con bé Thục Vân ra mới hiệu nghiệm. Thẩm Thục Vân vừa đi vắng. Là tên ngốc này ngày nào cũng ra cổng thôn đợi. Nếu không phải người nhà họ Thẩm ra gọi thì trời tối mịt cũng chẳng biết đường về. Hừ, ngốc đúng là ngốc, số sướng mà chẳng biết đường hưởng. Ngày nào cũng ra đây đứng như trời trồng. Có điều tên ngốc này tuy ngốc thật, nhưng hắn đối với Thẩm Thục Vân kia tốt thật đấy. Trong lòng trong mắt đều chỉ có Thẩm Thục Vân. Sự đố kỵ trong lòng dâng trào. Gương mặt Thẩm Tuyết bỗng chốc trở nên dữ tợn, làm Chu Cẩm Thành một phen hú hồn. Tiểu Tuyết, em đang nghĩ gì vậy? Không có gì đâu ạ. Chẳng trách mình lại bị người phụ nữ này tính kế. Người phụ nữ này còn diễn sâu hơn cả kịch sĩ. Cái mặt này nói đổi là đổi ngay. Người phụ nữ nguy hiểm thế này, đợi khi nào tôi có cơ hội về lại kinh đô, việc đầu tiên là phải ly hôn với cô ta. Thẩm Tuyết không hề biết suy nghĩ trong lòng Chu Cẩm Thành. Ta siết chặt cầu áo. Thẩm Thục Vân kia đi Cáp Nhĩ Tân, nghe nói xa lắm, phải đi tàu hỏa mấy ngày mới tới. Một đứa thôn nữ chưa từng đi xa như chị ta, biết đường xá gì mà đi tàu hỏa, biết đâu chừng giờ này chắc đã bị người ta tiễn đến mấy cái thâm sơn cùng cốc nào rồi. Nếu Thẩm Thục Vân không quay về được, đồ của chị ta sẽ là của mình hết. Còn cả công việc năm sau nữa cũng là của mình luôn. Đợi khi có việc làm, mình sẽ là giai cấp công nhân khiến ai cũng ghen tị. Hàng tháng vừa có lương lại còn được ăn lương thực nhà nước. Thẩm Tuyết đảo tưởng về cảnh tượng mình tiếp quản công việc của Thẩm Thục Vân, không kìm được mà bật cười thành tiếng. Ha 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 ha. Người phụ nữ này thật sự không bình thường chút nào. Lúc thì mặt mũi hung ác, lúc thì cười tê tét như con ngốc. Tôi chỉ sợ cô ta đột nhiên đấm cho tôi vài phát. Chị cả, chị đã về rồi, bên ngoài có gì vui không? Đi tàu hỏa có phải mệt lắm không? Chị có mệt không? Có đói không? Để em đấm lưng bóp vai cho chị nhé. Hi hi. Chuyến này chị đi có chút việc, xong việc là về ngay chứ không có đi chơi. Vui hay không thì không biết, nhưng cái mông của chị thì ê ẩm lắm rồi. Thấy Thẩm Khâu cứ quấn lấy Thẩm Thục Vân, Cố Kiến Đông có chút không hài lòng, âm thầm đẩy Thẩm Khâu sang một bên. Hi hi, để tôi. Thục Vân, tôi khỏe lắm, để tôi bóp vai đấm lưng cho cô. Mọi người đừng có đứng lù lù ở cửa nữa. Cục cưng của bà đi xe mấy ngày mấy đêm rồi, mệt lắm rồi, phải nghỉ ngơi cho khỏe. Đúng.
Thục Vân đi tắm đi con. Bà bảo ra vệ xách nước cho em nó. Ông bà, cô hai, bác cả, thím hai, thím ba. Trong túi này là đồ cháu mua cho mọi người. Mọi người lấy ra xem đi. Thẩm Thục Vân về phòng lấy đồ thay, rồi vào phòng tắm. Cố Kiến Đông và Đôn Đôn ngồi trước cửa phòng tắm đợi cô ấy ra, tranh nhau đòi giặt quần áo cho cô. Bà nội Thẩm và mọi người thì ở phòng khách xem đồ Thẩm Thục Vân, đồ mà cô ấy đã mang về cho họ. Đồ cô ấy mang về đầy cả một bao lớn. Thẩm Xuân Linh nhìn đống đồ Thẩm Thục Vân mang về, còn nghi ngờ cô cháu gái lớn đã khuân sạch đồ của đại lầu bách hóa về rồi. Ông nó à, ở đây có thuốc lá này, chắc là cục cưng mua cho ông. Có giày này đúng là của ông rồi. Cái này cũng là cục cưng mua cho ông đấy, cha cha. Con bé này tốn tiền mua mấy thứ này cho tôi làm gì? Tôi, một lão già nhà quê cần gì hút thuốc xịn thế này. Cứ hút thuốc lào là được rồi. Đôi giày này chắc cũng phải hơn 20 đồng. Giày tốt thế này chân tôi sao mà đi quen được. Bác cả Thẩm đứng bên cạnh nhìn mà thèm rõ dãi. Thuốc này mang ra ngoài thì ai làm bố ạ? Bình thường bố cũng chẳng thích loại này. Hay là chia cho anh em con vài điếu đi. Đi đi, muốn hút thuốc xịn thì tự lấy quỹ đen mà mua. Xuân Linh, hai đôi giày da này là cục cưng mua cho mẹ và con đấy. Giày da này đẹp thật đó. Hợp tác xã trên huyện mình không có mẫu đẹp thế này đâu. Trời đất ơi. Chị hai, chân em cũng bằng cỡ chị. Cho em đi nhờ một chút được không? Nếu em chân, em sẽ bảo Hướng Tây mua cho em một đôi. Cái bà này vẫn cứ thích mơ mộng như mọi khi. Nhà mình là cái hạng gì mà đòi mua giày da. Chân cô sưng vù cả lên rồi. Giờ sao mà nick vừa giày của chị hai. Đợi tí nữa làm rách giày của chị ấy bây giờ. Vấn đề xì dâu phiền phức. Giày da bền lắm, làm sao mà dễ hỏng được. Anh ta vừa nói vừa cúi xuống nhìn chân mình. Sưng vù một vòng, nhìn cứ như móng giò lợn vậy. Hu hu, em muốn ăn móng giò rồi. Đợi khi nào em sinh con xong, anh sẽ tìm cách mua một cái về cho em ăn. Nghe người đàn ông của mình nói vậy, Lưu Phán Đệ không đòi đi giày da của Thẩm Xuân Linh nữa. Tìm từ tận sâu trong túi, lấy ra 3 sấp vải họa tiết khác nhau. Chị dâu cả, chị dâu hai. Đây là vải chúng em nhờ Thục Vân mang về. 3 sấp vải màu sắc đều khác nhau. Trên đó còn có hoa to, đẹp thật đấy. Hi hi, thành phố lớn đúng là khác bọt thật. Vải này sờ vào thích hơn hẳn vải bán trên huyện mình. Lại còn đẹp nữa. Thẩm Khâu tìm trong túi ra dây buộc tóc và bờm của mình, lập tức đội ngay lên đầu. Dè, bác cả, ba, chú ba, con đẹp không? Trông có giống tiên nữ không? Đẹp, còn đẹp hơn cả tiên nữ nữa. Đến đêm, Thẩm Thục Vân lại lén lút đi đến chuồng bò một chuyến. Ông lão, bà Lương, Đào Đào, cháu về rồi đây. Hai vợ chồng nghe thấy tiếng cô thì vui mừng. Cả hai đều đứng dậy, quan sát cô từ đầu đến chân. Thấy cô trở về an toàn, tảng đá lớn đè nặng trong lòng cuối cùng cũng được trút bỏ. Về là tốt rồi, về là tốt rồi. Thẩm Thục Vân không tiện ở lại chuồng bò quá lâu. Cô nói ngắn gọn với họ rằng mọi chuyện rất thuận lợi. Dưới, hầm ngầm những thứ đó đã được chuyển đi rồi. Chỉ có cô mới tìm thấy thôi. Thuận lợi là tốt rồi, thuận lợi là tốt rồi. Thục Vân à, gần căn nhà đó có người không? 500 mét. Ngoài đó có một lũ mặt trời không mấy thông minh, nhưng đều đã bị cháu xử lý hết rồi. Tôi đã bảo là chuyện nguy hiểm thế này không nên để con bé đi làm mà. Bà nhìn xem, xung quanh toàn là bọn mặt trời đó. Dương Trấn Nhân để mặc vợ đấm và cằn nhằn mình, ông không phản bác. Thục Vân vừa đi là ông đã hối hận rồi. Ông thực sự không nên để con bé đi mạo hiểm như vậy. Ông lão, bà Lương, hai người không cần lo lắng, cháu chẳng phải đã về đây rồi sao? Không có chuyện gì đâu, cháu vẫn ổn lắm. Mấy tên tép diêu đó, cháu chỉ mới ra tay chút thôi là chúng đã sợ đến ngay người rồi.
Tất cả đồ đạc bên trong mấy cái thùng ở căn phòng đó, tôi đã thu dọn hết rồi. Ngoại trừ tài liệu và mấy cái thùng ra, còn có rất nhiều tiền, phiếu và tranh chữ nữa. Mấy thứ này tôi cũng tạm thời cất giúp mọi người. Khi nào cần thì cứ bảo tôi, mọi người đừng nản chí nhé. Chắc chắn sẽ có ngày chúng ta lại thấy ánh sáng thôi. À, ta nhăm nhe công việc của chị họ. Mong chờ người chị họ đi xa sẽ không bao giờ quay lại nữa. Chẳng ngờ trước mắt đã nghe tin chị họ đã về, lại còn mua quà cho tất cả mọi người trong nhà. Thẩm Tuyết chạy như bay về nhà họ Thẩm, nhưng vừa tới cửa nhà thì đã ngây người ra. Sao đại môn lại đóng thế này? Định đề phòng ai đây chứ? Cộp cộp cộp. La la la. Cẩm Thành, hay là chúng ta cướp con gà nướng của Đôn Đôn đi. Cướp lấy nó đi. Nó vừa mới từ trong đó ra thôi. Chắc chắn là chưa kịp ăn đâu. Hai kẻ bị bỏ đói mấy ngày nhìn chằm chằm gà nướng mà không tự chủ được chảy nước mắt. Thẩm Tuyết như bị ma xui quỷ khiến bám theo sau Đôn Đôn. Hai người vừa định lao lên thì đã bị Đôn Đôn nhanh nhẹn né được. Vô ý một cái là cả hai cùng ngã nhào xuống mương. Lũ con người lắm mưu nhiều kế. Con dám bám đuôi bổn hệ thống sao? Chắc chắn là các người thèm khát nhan sắc và trí tuệ của ta, nên định chiếm làng của riêng chứ gì. Này Thẩm Tuyết, Chu thanh niên mau dậy đi, ở đây không cho phép nằm ngủ bừa bãi đâu. Không xong rồi ông bà ơi. Chị cả với anh Kiến Đông gặp lợn rừng trên núi rồi. Ồ, cơ hội đến rồi. Đợi Thẩm Thục Vân và Cố Kiến Đông ngã xuống, mình sẽ xuất hiện, đưa bọn họ đi bệnh viện. Lúc đó mình sẽ trở thành ân nhân cứu mạng của nhà họ Thẩm và tên ngốc kia. Nhà họ Thẩm và nhà họ Cố sẽ phải biết ơn mình cả đời. Thỉnh thoảng mình lại đưa ra vài yêu cầu, người nhà họ Thẩm và nhà họ Cố đều phải làm theo. Còn Thẩm Tuyết thì mong Thục Vân và Cố Kiến Đông bị lợn rừng xử lý. Như vậy tất cả mọi thứ của Thục Vân sẽ là của mình. Cẩm Thành, chúng ta mau lên núi xem sao đi. Thục Vân, ba con lợn xấu xí này hung dữ lắm, tôi cõng cô lên cây. Cô cứ ở trên đó đi, tôi sẽ dẫn dụ chúng đi chỗ khác. Không được đâu Cố Kiến Đông. Tôi sẽ dụ chúng đi, anh hãy tìm cơ hội leo lên cây đi. Mình có không gian mà, lúc nguy cấp mình còn có thể tống lợn rừng vào trong đó. Nhưng nếu đưa lợn rừng vào không gian, đợi đến khi đầu óc Cố Kiến Đông tỉnh táo lại, anh ấy sẽ nhớ lại cảnh tượng ngày hôm nay. Ba con lợn rừng đột ngột biến mất ngay trước mắt. Nghĩ thế nào cũng thấy thật khó tin. Nếu không phải đường cùng, Thẩm Thục Vân không muốn để lộ bí mật của mình. Tôi không đi, tôi phải bảo vệ cô. Cố Kiến Đông không chịu leo lên cây. Nhìn ánh mắt của ba con lợn rừng, không còn vẻ ngây ngô vô hại như thường lệ, mà đã thêm phần hung ác. Đối mặt với ba con lợn rừng đang rình rập, Thẩm Thục Vân không còn thời gian để cảm động. Cô cùng Cố Kiến Đông phối hợp vừa phòng thủ, vừa tấn công lũ lợn rừng. Cả hai phối hợp rất tốt. Ba con lợn rừng không thể làm họ bị thương dù chỉ một chút. Hai con lợn rừng được thấy bị lũ sinh vật hai chân trêu đùa, bắt đầu nổi điên lao tới định húc bay cả hai. Thẩm Thục Vân nhảy vọt lên, ngồi trên lưng con lợn rừng, tay phải nắm chặt lấy tai nó. Cố Kiến Đông chớp lấy cơ hội, đột nhiên lấy dụng cụ ra tác động vào đầu lợn rừng. Thẩm Thục Vân chợt sinh sức mạnh phi thường, từng nắm đấm nện xuống, khiến đầu con lợn rừng lún hẳn vào trong. Chưa kịp để cả hai thở phào, trong số hai con lợn rừng vừa húc nhau, có một con đã đứng dậy. Con lợn rừng đó lao như điên về phía Thẩm Thục Vân. Thẩm Thục Vân che chắn cho Cố Kiến Đông như bảo vệ con mình. Sự chú ý của cô đều đặt vào con lợn rừng, mà không biết Cố Kiến Đông phía sau cũng đang bảo vệ cô. Cả hai chiến đấu kịch liệt với con lợn rừng điên. Nhưng ở phía không xa, Thẩm Tuyết và Chu Cẩm Thành nấp sau tảng đá. Nhìn hai người họ ra tay quá dữ dội, Thẩm Tuyết và Chu Cẩm Thành sợ hãi vì quá tàn bạo. Đó là lợn rừng đó. Thẩm Thục Vân nắm đấm lại có thể khiến đầu lợn rừng bị lún sâu xuống. Kiểu phụ nữ như thế này, nếu mình mà rước cô ta về, chắc cô ta cũng chẳng vui vẻ gì. Ăn một đấm của cô ta thì mình làm gì còn mạng mà sống.
Thẩm Thục Vân và Cố Kiến Đông sau một hồi vật lộn, cuối cùng cũng hạ gục được con lợn rừng đang hung hãn. Thục Vân, đừng sợ, lợn rừng bị đánh hẹo rồi, đợi Khanh về thôi. Chúng ta sẽ đem mấy con lợn rừng đáng ghét này đi hầm thịt. Chị cả, chị không sao chứ? Chị cả đừng sợ, em sẽ không để lợn rừng làm hại chị đâu. Thẩm Thục Vân đã sớm biết, hai người bọn họ trốn sau tảng đá phía đối diện. Chẳng qua là bận đối phó với lợn rừng, nên Thẩm Thục Vân lời chẳng thèm để ý đến họ. Thẩm Tuyết và Chu Cẩm Thành xuất hiện lúc này cũng chẳng lạ gì. Dù sao họ cũng là nam nữ chính của cuốn sách này mà. Hai người họ xuất hiện vào lúc này, rồi sẽ nói với dân làng là cùng đánh lợn rừng, để nhận là mình cũng đã góp một phần công sức. Như vậy là có thể được chia không ít thịt lợn rồi. Hai người này tính toán hay gớm nhỉ? Xì. Đột nhiên, đám lợn rừng dưới chân Chu Cẩm Thành động đậy. Thẩm Thục Vân khẽ nhếch môi, nhanh chóng cùng Cố Kiến Đông tìm một cái cây rồi leo lên.